Thực ra anh em gặp nhau thì cũng đơn giản thôi, đó là khi đi xem show rock chung với nhau thì qua một số người bạn chung, sau đấy mình tìm được cái đam mê chung với nhau, thì sau đấy quyết định là mình sẽ chơi metalcore. Nhưng sau có một điều đặc biệt là sau khi chơi metalcore một thời gian thì chúng tôi có một cuộc bận, chúng tôi nghỉ. Thì sau thời gian nghỉ đấy anh em cảm thấy là mình không thể thiếu cái dòng nhạc này được. Nhưng tôi quyết định là chơi một dòng nhạc nó modern hơn và nó có nhiều giai điệu hơn. Nên chúng tôi lại chọn là melodic hardcore. Từ cách viết của hardcore, metalcore thì thường tức là bắt nguồn từ guitar, tức là đánh những câu riff. Thì một trong bạn mình có thể là nghĩ ra những câu riff xong rồi đưa đến cho anh em phát triển lên. Nhưng mà cái ý tưởng thì nó không nhất thiết phải đến từ guitar, cũng có thể đến từ trống hoặc là một cái giai điệu để hát nó khác. Thế là sau khi mình quay lại với band ấy thì của đầu tiên thì anh em có đưa ra một công nhạc rất là hay. Nhưng tự nhiên lúc đấy mình đang cầm mic hát thì mình chỉ đang định là feel theo trong nhạc thôi. Thế tự nhiên đầu óc mình lại nảy ra một cái giai điệu rất là hay và rất phù hợp với cái ngày này. Và khi mình vừa hát xong thì anh em được thấy nó rất là phù hợp. Thế là một cái nó rất là bất ngờ, chứ không phải là ở nhà mình nghĩ là mình phải viết cái bài này theo giai điệu nào, mà nó hoàn toàn là do là feel trong cái lúc anh em chơi với nhau. Bởi vì mình là kết hợp vừa aggressive vừa những cái mà cảm xúc và thông điệp mà ban nhạc muốn truyền tải đến người nghe, nên là cái màu sắc của những ca khúc nó sẽ không chỉ có aggressive mà nó có rất nhiều cái khác nữa. Như cái bài mới nhất tôi vừa nói là bài The Lasting Memory thì là nó là nỗi buồn của một cái người bạn trong ban nhạc. Khi mọi người muốn thay một cái lời nói quá tình cảm, tôi có thể truyền qua ca khúc. Về ước mơ thì đầu tiên nhỏ nhất của chúng tôi đó là hardcore ở Việt Nam có một chỗ chơi chung, có thể không phải là quá lớn nhưng mà chúng tôi muốn được tất cả mọi người công nhận. Mà để được phổ biến rộng rãi thế thì mình phải hoạt động càng mạnh hơn, hoạt động trưởng thành hơn, thì tất cả những cái đấy dần dần nó sẽ trở thành mainstream. Ví dụ có những ban nhạc nổi tiếng ví dụ như là Yesterday Dying hoặc là Parkway Drive, trước họ chơi ở những cái bar rất là nhỏ, thậm chí chơi ở những cái nhà thờ nhỏ của tỉnh. Thế tuy nhiên sau đấy thì họ dần chơi, họ khẳng định được mình và tự nhiên chính khán giả đã đẩy mainstream từ lúc nào họ không hay.